Hello, mình đang tự thưởng cho bản thân một bữa pancake. Sau 2 tuần đi làm mình chỉ ăn cơm. Có cái buồn cười là kiểu mình là người Việt Nam ấy, thì đáng lẽ sinh viên Việt Nam đi du học thì đáng lẽ phải nhớ cơm để được ăn cơm 2 bữa một ngày. Như mình đi làm thì phải thấy thích. Nhưng mà với mình ấy thì sau 4 ngày ăn cơm liền tù tì mình thì nói thật là lúc đấy mình vật pancake vãi. Kiểu mình vật đồ Tây cũng kinh khủng ấy. Cho nên là bây giờ đi làm về mình phải tự thưởng của mình ngay một suất pancake như thế này. Mình đã kể với các bạn là mình đi làm chưa ấy nhỉ? Chưa đâu mà. Hi. Như đã hứa ở vlog trước thì lần này mình sẽ nói về chuyện sinh viên đi làm hè. Và vlog trước lại hứa bằng tiếng Anh. Ok. Mình có một công việc khá là to pitch cho sinh viên Việt Nam hay là du học sinh Việt Nam ở bất cứ đâu. Đấy là chạy bàn ở nhà hàng Việt. Công việc này thì do một chị bạn hồi trước của mình giới thiệu. Mình thì không làm ở Greifswald mà mình làm ở Zelin thuộc đảo Rügen, là một hòn đảo du lịch và là hòn đảo to nhất nước Đức. Chỗ này thì cũng cách Greifswald khoảng 100 cây, không xa lắm, đi xe buýt 2 tiếng là đến. Và rất nhiều sinh viên người Việt đi làm cho người Việt hay than thở là không phát triển được vốn tiếng Đức lên tí nào mà càng ngày càng nói giỏi tiếng Việt, bởi vì cả ngày chỉ tiếp xúc với người Việt, xong rồi ăn đồ Việt. Còn nhiều vấn đề khác, còn nhiều cái kiểu bất cập khác khi mà đi làm cho người Việt là mình không tiện nói ra ở đây, nhưng mà chắc là nhiều bạn cũng đoán ra được, bởi vì cũng có rất là nhiều bài post đăng lên ở trên Facebook hội sinh viên người Việt tại Đức chẳng hạn, nói về những cái bất cập của việc đi làm cho người Việt như thế nào. Nếu các bạn muốn biết rõ thêm thì có thể lên Facebook để xem. Thế nhưng mà mình vẫn quyết định là đi, bởi vì chăm nghe không bằng một thấy. Có thể chỗ này khác, chỗ kia khác. Thanh niên 20 tuổi đầu rồi, nhân tiện thì mình vừa tròn 20, bây giờ mình đang bước sang tuổi 21. Một đống mỡ bụng, mỡ đùi, mỡ mặt này. Để làm gì mà chả đem đi đốt đi, để đem đi lao động đi, để đỡ bị gọi là mặt mâm. Hơn nữa nếu mà mình nghiêm túc chăm chỉ làm việc ấy thì mình nghĩ là tình hình cũng sẽ không tồi tệ lắm. Thêm vào đấy thì mình nghe là cô chú đang cần người. Mình cũng hiểu được cái tình trạng của việc chủ mà không có nhân viên là như thế nào. Nó rất là kiểu rối, trăm nghìn công việc không tên, không tuổi mà vẫn phải một tay làm hết. Mà người thì có phải là xẻ đôi ra một mình làm một lúc mấy việc được đâu. Cho nên là mình vẫn quyết định khăn gói đi. Chức danh công việc của mình là bồi bàn. Theo Wikipedia của Louisa Dreams thì công việc này bao gồm những nhiệm vụ chính là chào khách, dẫn khách vào bàn, ghi order, rồi đưa nước. Nước thì gồm có kiểu tất cả các loại nước giải khát, cho từ nước bình thường cho đến bia đến rượu sake. Ghi món để đưa vào bếp. Khi nào món xong thì đưa món ra cho khách. Trong lúc khách ăn mà có yêu cầu gì thì mình sẽ đáp ứng. Rồi khi mà khách ăn xong thì dọn bát đĩa, mà họ muốn gọi trả tiền thì tính tiền cho họ. Mình mới làm được 2 tuần, bởi vì sau đấy mình phải về Greifswald để nhận điểm. Đấy là Zeugnisausgabe của cái kỳ thi FSP của bọn mình, là ngày 25 tháng 6. Và còn lo giấy tờ Bewerbung các thứ nữa, mình cũng hơi sốt ruột một chút. Nhưng mà chỉ qua 2 tuần đi làm, mình hay gọi đùa là đi quân sự, mình cũng đã học được rất là nhiều. Và những gì mình học được mình xin phép được liệt kê một cách vừa dài dòng vừa ngắn gọn sau đây. Bởi vì nếu mà nói thật sự đầy đủ ra ấy, thì chắc là cái vlog này nó phải dài khoảng bằng 5 vlog của mình cộng lại. Bài học thứ nhất mà mình học được đấy chính là chuẩn bị tinh thần. Chuẩn bị tinh thần nghĩa là gì? Nghĩa là đã đi làm thì phải chuyên nghiệp. Mình hiểu là những cái gì thuộc về phạm trù công việc của mình thì mình phải làm được. Mình chưa dám nói là làm giỏi, bởi vì bản thân mình bê đĩa các thứ vẫn còn lạch cạch lắm. Mà ít nhất là mình phải biết làm và mình phải làm được. Và nếu mà chưa làm được thì mình phải học. Mình nói thật là mình cũng như chắc là cũng khá nhiều các bạn du học sinh thế hệ 99 2K ở đây, có nghĩa là gà công nghiệp, chưa quen làm việc nhà và chưa quen làm việc nặng. Thêm vào đấy là mình cũng thuộc cái loại gọi là chân tay thừa thãi, quen vận động đầu óc hơn là vận động tứ chi. Cho nên những cái việc mà đòi hỏi sự khéo léo như là bê đĩa, có khi bê 3 cái đĩa cùng một lúc, xong rồi trên 3 cái đĩa đấy lại còn phải giữ kiểu Servietten với besteck cho nó không bị xô lệch, cho nó đúng chỗ. Nó rất là khó và mình khá là chật vật. Thật ra thì mới làm về những cái đấy chưa thể nào mà làm được ngay được. Thì bây giờ bản thân mình làm được những cái gì thì mình cứ cố gắng làm được tốt những cái đấy đã. Chưa bê được 3 cái đĩa cùng một lúc thì bê 2 cái thôi, mỗi tay một cái. Cô chú cũng bảo là làm dần dần nó sẽ quen hết, kiểu dần dần tay nó sẽ quen với cái cử động đấy.
Nên là mình cũng kiểu thấy motivated hơn một tí. Xác định chân tay mình chưa giỏi rồi thì phải dùng đầu óc để làm việc bù gấp đôi cho cái chân tay đấy. Tức là người ta bảo gì thì mình phải làm đấy, và mình phải nghe hiểu và cố nhớ xem là người ta làm như thế nào và những trình tự ra sao, để lần sau nếu mà mình phải làm đúng công việc đấy thì mình sẽ biết cách làm. Nếu như mà mình lại thiếu sót cái gì thì lại hỏi người ta và làm tốt hơn vào lần sau. Lúc nào cũng phải căng não lên để quan sát không ạ. Cái thứ hai là chuẩn bị thể lực. Thật ra thì tinh thần và thể lực đều quan trọng như nhau, nhất là với công việc đòi hỏi sức bền và thể lực dẻo dai như là chạy bàn. Thế nhưng mà mình vẫn đặt tinh thần lên trước, bởi vì theo mình thì cái ý chí và cái Einstellung là cái thái độ làm việc nó quan trọng hơn. Cái tinh thần sẽ sốc cái thể lực dậy, bởi vì nói thật thì chạy bàn là một công việc không hề nhàn hạ tí nào. Chắc là các bạn từng đi chạy bàn ở đây cũng phải đồng ý với mình thôi. Nhất là trong một quán ăn có quy mô khá là rộng, và trong mùa hè là mùa cao điểm của du lịch, tức là sẽ đông khách. Bạn sẽ phải đi lại nhiều này, bạn phải bê bát đĩa nặng và có khi là nóng. Và nóng thì có khi bạn lại bỏng tay. Rồi cốc uống nước cho khách thì xà phòng ăn tay. Kể ra như thế này mình giống kiểu cậu ấm cô chiêu, quen được chiều chuộng, không quen kiểu lao động chân tay. Nhưng mà đối với mình thì những cái khó khăn đấy là những cái khó khăn rất là thật. Hay là ăn uống cũng là một chuyện, bởi vì bạn thử nghĩ xem, nhà hàng người ta mở cửa vào giờ khách ăn cơm, nhưng mà nhân viên thì có được ăn cơm đâu, thì họ ăn cơm vào lúc nào? Họ chỉ ăn cơm vào lúc sau khi nhà hàng đã đóng cửa. Nhà hàng của mình thì đóng cửa lúc 3 giờ chiều, có nghĩa là mình chỉ được ăn cơm lúc khoảng 3 rưỡi và lại mở cửa tiếp đến tối. Tức là cái bữa cơm từ 3 giờ chiều sẽ phải nuôi sống mình cho đến 9 rưỡi tối hoặc 10 giờ tối. Có khi mà kiểu cuối tuần khách người ta ở lại muộn ấy. Như thế không chỉ có nghĩa là bạn phải ăn muộn hơn, mà tất cả những sinh hoạt bình thường của bạn cũng sẽ phải đẩy muộn hơn một chút. Ví dụ như tắm rửa hay là gội đầu. Với những đứa mà kiểu tóc dày như thế này thì gội đầu là một cái chuyện khá là nan giải, bởi vì gội đầu buổi tối xong mình không có thời gian khô thì lúc đấy lại phải dùng máy sấy tóc chẳng hạn, nhưng mà tóc của mình thì lại thuộc dạng khô nên là mình không muốn dùng máy sấy tóc lắm. Mà thôi, đi làm người chuyên nghiệp nên mình phải chấp nhận. Tắm rửa là một chuyện, nhưng mà cũng có thể là bạn sẽ phải đi ngủ muộn hơn một chút. Tất cả những cái đấy thì bạn cũng phải thích nghi, nhưng mà mình nói thật là sau ngày đầu tiên làm thì bạn sẽ thích nghi được luôn đấy mà, bởi vì lại một ngày xong bở hơi tai rồi, cứ đói là ăn, cứ mệt là ngủ, mà nằm một cái là ngủ luôn, ngủ đến khi nào hết mệt thì tỉnh dậy thôi, chứ cũng kiểu không bị xáo trộn gì cả, kiểu như mình cũng là dạng dễ nuôi. Và tip 2.5 của mình trong cái mục này là ăn nhiều vào nhá. Ăn nhiều chất dinh dưỡng vào, ăn bánh mì trắng cũng được. Đối với các bạn mà kiểu sợ béo hay sợ tinh bột các thứ ấy, cứ ăn nhiều tinh bột vào, nhiều carbohydrate vào, bởi vì tinh bột chính là năng lượng. Ăn phô mát hay ăn thịt nguội của Đức vào bữa sáng thì càng tốt, bởi vì những cái đấy nó làm cho no lâu. Rau cỏ thì ăn cũng được, nhiều chất xơ lúc nào cũng quan trọng rồi. Nhưng mà với những công việc chân tay như thế này, mình nói thật, chất xơ nó đóng vai trò quan trọng thứ chính thôi, còn quan trọng nhất thì vẫn phải là những cái kiểu rất là dense về mặt dinh dưỡng, những cái rất là kiểu giàu dinh dưỡng, như là bánh mì hay là bơ hay là phô mát hay thịt nguội. Đừng có sợ ăn nhiều thì béo, bởi vì bạn có thấy ai chạy bàn mà kiểu mỡ bụng đầy núng nính ra không? Chạy nhiều đốt hết mỡ rồi còn đâu. Mình thì vẫn còn mỡ. Chắc vì kiểu 2 tuần nó chưa đủ đô để đốt hết cái đống mỡ này, và cũng có thể vì kiểu mỡ mặt của mình nó là thuộc dạng vĩnh cửu rồi ấy. Không thể đốt được, mà nó chỉ kiểu ở đây khi nào mình chết thôi. Bài học thứ 3 mình rút được ra đấy là đừng sợ thất bại. Hồi đi học thì mình là một đứa ít giơ tay phát biểu. Một phần là vì mình ít nói, một phần nữa là bởi vì mình sợ sai. Mỗi lần làm bài kiểm tra xong mà sau đáp án mà mình phát hiện ra mình làm sai cái chỗ nào ấy, là mình sẽ cảm thấy rất là lo sợ, rất là bất an, bởi vì sợ là cô sẽ mắng, hay là sợ là cô sẽ kiểu là cảm thấy thất vọng về mình, bởi vì mình không thể chấp nhận được chuyện là mình làm sai. Có thể trong việc học thì mình khá hơn một tí, nhưng mà những việc chân tay như kiểu bếp núc thì mình rất là vụng, ít nhất là trong bếp núc Việt Nam. Chứ còn về bánh bếp các kiểu châu Âu mình thấy mình cũng không có nỗi nào. Mình hay tự nhận là chân mình mọc đằng tay, tức là mình rất là vụng, mà lại chưa có kinh nghiệm đi làm bao giờ ấy, nên là mấy hôm đầu cái chuyện mình bưng sai đồ ăn cho các bàn nó xảy ra như cơm bữa, hay là mình còn làm vỡ một cái cốc uống bia, bởi trong lúc lau mình dùng lực tay mạnh quá. Xong rồi suốt ngày bị các chú các bác bảo là con gái con đứa chuyện bếp núc chả biết gì. Ngại vãi.
Nhưng mà có một sự thật là con người thì không ai hoàn hảo cả. Mình chưa biết cái gì thì mình học cái đấy thôi. Với lại so với con Miss Bevonerin của mình nấu cái gì làm khét cái đấy thì mình tự nhận là mình vẫn còn chưa đến nỗi nào, kiểu như mình vẫn còn chưa hopeless lắm. Và chính cái thái độ đấy dẫn mình đến bài học thứ tư, đấy là luôn nhìn vào mặt tích cực. Mặt tích cực của sai lầm chính là bài học rút ra. Mặt tích cực của việc bênh nhầm món chính là mình học được Spezi, nghĩa là kiểu cola pha với Fanta, là tên một loại đồ uống. Còn Spitzer là cái que xiên thịt, hay là da cờ không phải là cái của khỉ gì hết ngoài rượu sake. Nhưng mà đọc theo cái kiểu đọc của bọn Đức, phải biết cách mà kiểu phối hợp với những người khác ở trong team phục vụ, hay là ngay cả ở trong bếp nữa. Ví dụ cũng phải quan sát xem là ở trong bếp vừa mới ra món nào xong thì phải để ý để bưng món đấy ra ngay để cho nó nóng. Hoặc cũng có thể khi mà món đấy xong rồi nhưng mà trong bếp lại làm luôn món khác để tiện một công, bàn có 2 người thì 2 món sẽ ra cùng một lúc luôn chẳng hạn, thì mình cũng phải để ý những cái đấy nữa. Mình làm sai thì nhiều lắm nhưng mà cô chú ấy kiểu tốt bụng ấy, cô chú vẫn bảo là mới làm thế là tốt lắm rồi. Mình nhớ lại cái thái độ của mình khi mà mình khai với khách là mình học tiếng Đức 4 năm rồi, thì khách hay bảo là sao mình học tiếng Đức bao nhiêu lâu mà học mà nói tốt thế. Mình bảo là mình học tiếng Đức cũng 4 năm rồi, kiểu mình nghĩ là về cái thời gian đấy rồi cộng với những cái trải nghiệm thực tế của mình ở bên này ấy, thì cái việc mình nói trôi chảy tiếng Đức không có cái gì lạ cả. Thế nhưng mà xong khách bảo là với những người học tiếng Đức kiểu 6-8 năm rồi, sang bên này học đại học 6-8 năm rồi và tiếp xúc với tiếng Đức có khi còn nhiều hơn cả mình, hay là có khi người ta học cả đời rồi người ta vẫn không thể nói trôi chảy được, hay là không thể nói chính xác về ngữ pháp được một câu, vì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố như kiểu là năng khiếu hay là nỗ lực của từng người. Thì ban đầu mình chưa thấm cái đấy lắm, nhưng mà đến lúc mà mình có thêm một cái trải nghiệm nữa ở việc đi làm thì mình mới thấm được. Thế cho nên là không bao giờ được nhìn vào những cái lỗi lầm của chính mình mà phủ nhận tất cả những gì mình đã làm được từ trước đến giờ, từ việc học tiếng Đức cho đến việc bưng bê món như thế nào. Bởi vì tất cả những gì mình làm được, dù đúng dù sai, cũng đều sẽ để lại dấu vết cho ngày hôm sau, cho tương lai. Nó đều là bài học cho mình tiến lên phía trước. Bài học thứ 5 chắc cũng là bài học cuối cùng, là một cái cũng nhỏ nhỏ thôi, đấy là biết cách trân trọng bản thân mình. Trân trọng bản thân mình thì mình cũng không biết là nên giải thích rõ ràng là như thế nào, nhưng mà ví dụ mình nhớ ra trong thời gian mình đi làm thì mình rất là trân trọng những cái giờ nghỉ trưa, những cái giờ Mittagspause khoảng 2 tiếng thì mình hay đi ra ngoài biển, bởi vì Berlin là một địa điểm du lịch ấy. Nó lại là một cái Seebad, tức là nó nằm trực tiếp với biển. Nó có một cái Seebrücke, một cái địa điểm du lịch khá là nổi tiếng. Biển ở đấy cũng rất là đẹp. Thì giữa các giờ nghỉ trưa mình hay đi ra biển, hay là buổi sáng sớm trước khi mình chuẩn bị đi làm, hay là buổi tối sau khi mình đi làm về mà mình chỉ có một mình ở trong phòng, mình hay bật nhạc lên mình nghe. Thì đây là một cái thói quen mà khi mà mình ở trong ký túc xá như là các bạn thấy trong phòng này, mình không hay làm. Bởi vì không hiểu sao trong ký túc xá thì mình không có hứng, hoặc là do mình ở ký túc xá mình đã có đủ thời gian kiểu ngồi với cái máy tính rồi, cho nên là cũng quên mất cái chuyện là kiểu mở nhạc lên để nghe hay là thư giãn như thế nào đấy. Thế nhưng mà sau những cái giờ làm việc kiểu chạy đi chạy lại một cách rất là hectic ở trong nhà hàng, kiểu giao tiếp với rất là nhiều loại người như thế, thì mình cảm thấy những cái lúc mà kiểu nghỉ ngơi và kiểu những cái lúc mà được ngồi với chính bản thân mình và chỉ đơn giản là nghe nhạc hay thì mình cảm thấy nó càng quý giá hơn bao giờ hết. Nhân tiện thì những cái nhạc mình hay nghe thường là nhạc piano ấy, kiểu nhạc không lời, Ludovico Einaudi hay là Jan Tiersen, hay là nhạc cổ điển. Mình có một tâm hồn khá là già cỗi, cho nên là những cái bản nhạc đấy nó nâng tâm trạng mình lên rất là nhiều và nó giúp mình tìm được cái kiểu inner peace của mình. cái kiểu thanh thản của mình trong tâm hồn mình ấy. Nghe sến quá. Nói chung là cái thanh thản, bởi vì bản thân mình thì không phải là một người communicative lắm. Như mình đã nói trước thì mình khá là nhát, khá là ít nói, cho nên là cái việc mà kiểu giao tiếp với khách hàng nhiều khi nó cũng làm mình khá là mệt ý. Nó kiểu như nó rút cạn năng lượng của một con introvert như mình, cho nên mình cảm thấy những cái lúc mình được ngồi một mình với bản thân mình và chỉ đơn giản là nghe nhạc, nó nạp xăng cho mình rất là nhiều. Mình nghĩ là nếu như mình vẫn ở ký túc xá trong suốt 2 tuần vừa rồi và mình chỉ ngồi một mình trong phòng thì mình sẽ không thấy quý trọng những cái giây phút được ngồi một mình, có thể cạnh biển, hoặc là có thể trong phòng riêng của mình lúc mà mình ở Berlin, và nghe nhạc như thế đâu.
Mà mình chỉ thấy là kiểu mình có thời gian thì mình nghe nhạc, mà nếu mà có nhạc thì được, mà có nhạc thì cũng chả sao. Nếu kiểu tâm trạng, kiểu thái độ của mình sẽ là như thế. Nhưng mà cứ phải có những lúc mà mình phải gồng mình lên như thế thì mình mới càng trân trọng những cái giây phút được thảnh thơi, được thư giãn, đúng không? Ok, mình nghĩ thế là hết những gì mình muốn nói, hoặc có thể là còn nữa nhưng mà mình chưa tìm được từ để nói, hoặc là do mình đã nói quá nhiều rồi và có thể vlog này nó sẽ lại dài hơn mình dự kiến. Cho nên là mình sẽ dừng ở đây. Nếu mà các bạn nào muốn biết thêm thì có thể là vlog lần sau nữa mình sẽ nói về kinh nghiệm đi làm bồi bàn của mình, tức là mình sẽ đào sâu hơn về cái lĩnh vực làm bồi bàn mà mình đã có khoảng 2 tuần, hơn 2 tuần kinh nghiệm. Còn nếu không thì chắc khoảng 1-2 tuần nữa các bạn sẽ lại thấy một cái vlog về chủ đề học. Từ giờ đến lúc đấy thì